Xin chào mọi người, chào mừng các bạn quay lại với kênh hướng dẫn khai triển thiết kế nội thất bằng AutoCAD của mình. Tuy nhiên thì hôm nay mình bắt đầu video clip với một cái bài hướng dẫn về Google Sheets, chứ không phải là những cái bài hướng dẫn về thiết kế nội thất nữa. Tại vì mình nghĩ rằng cái việc mà sử dụng cái Google Sheets này thì ai cũng sẽ cần, đặc biệt là đối với những bạn là muốn sử dụng nó để học hoặc là để làm việc. Thứ nhất là Google Sheets và Google Docs là miễn phí. Thứ hai là bạn có thể sử dụng ở bất cứ nơi đâu, bạn miễn là bạn có wifi, hoặc thậm chí khi là bạn không có wifi cũng được, miễn là bạn mở cái tính năng mà offline ở trên điện thoại của mình á. Khi bạn mở đi trên điện thoại trên Google Drive thì bên phía tay phải của cái file á, nó sẽ có cái tính năng là chọn là mở lên, nó sẽ là hiển thị offline. Thì mỗi khi mà bạn sửa cái gì đó thì cái file nó sẽ tự đồng bộ sau khi mà nó có wifi. Đây là tính năng rất là tiện. Ngoài ra một cái điều rất là tiện đó là cái file Google Sheets và Google Docs này nó sẽ tự động lưu, và nó lưu rất nhiều phiên bản. Ví dụ như ở đây mình sẽ cho bạn xem là rất là nhiều phiên bản đây. Đó. Đó. Bạn có thể chọn bất cứ cái phiên bản nào mà mình đã từng chỉnh sửa qua để mình restore nó lại. Trong khi đối với cái Word Excel á, bạn chỉ có thể lưu được là 1-2 lần gì đó thôi, kể cả là trường hợp nó có backup. Nhưng một khi mà bạn đã lưu luôn rồi á, thì khoảng chừng 2-3 ngày sau mà nó lưu đè lên trên cái bộ nhớ trên máy rồi là bạn sẽ không lấy lại cái file đó được. Nhưng mà đối với Google Sheets và Google Docs thì bạn hoàn toàn có thể lấy lại cái file đó, và bạn có thể restore nó lại và bạn tiếp tục sử dụng. Đây là một cái rất là tiện. Cho nên khi mà bạn đang làm một cái thao tác gì đó trên máy mà đột ngột máy nó tắt hoặc là cúp điện thì bạn hoàn toàn có thể restore lại và không có bất cứ một cái vấn đề nào. Và cái yếu tố quan trọng là cái này rất là dễ sử dụng, nó hoàn toàn không có gây bất cứ khó khăn gì cho bạn. Ví dụ như là bạn thấy là đây là nó sẽ y chang như là khi bạn sử dụng Excel. Ở đây bạn có thể là thay ô lại với nhau, hoặc là các bạn có thể là cho in đậm, in nghiêng chữ, hoặc là đổi màu chữ, hoặc là đổi background. Đó, rất là đơn giản. Bạn có thể là chọn cái file của mình, bạn cho nó một ô như vậy, ban đầu sẽ một ô như vậy, nhưng mà bạn muốn là những cái chữ của mình sẽ nằm gọn lại để dễ thấy hơn thì bạn chọn wrap đây. Đó. Bạn có thể align trên dưới trái phải gì đó, rất là tiện khi mà bạn muốn là cân chỉnh cái file của mình. Ngoài ra bạn có thể là tô cái biên cho cái ô của mình. Đây, mình sẽ làm như vậy. Những cái tính năng này bạn có thể sử dụng trên đây cũng được. Đây, canh giữa, canh trên và canh dưới. Đó, rất là tiện. Bạn có thể chèn hình vào trong đây. Chèn hình thì nó có hai cái vấn đề cần nói ở đây là khi bạn chèn hình image over cells thì đối với image over cells bạn có thể giữ được cái cấu trúc hình động của nó. Đây, y chang như vậy. Nhưng mà đối với image in cell thì cũng một cái chữ như vậy, chữ fan này, nó sẽ không giữ được cấu trúc hình động nha. Lưu ý là để lưu được cấu trúc hình động thì bạn phải chọn là insert image over cells. Nó rất là tiện. Ở đây là mình học tiếng Trung cho nên là mình rất cần cái tính năng này để mình lưu được cái hành động, chỉ cái cách viết chữ. Ở đây bạn có thể in cái file này ra theo chọn cột giá ở đây, và bạn bấm next, bạn chọn biên rồi bạn in như bình thường thôi. Bạn có thể in ra PDF hoặc in ra máy tính, hoặc bạn có thể là hoàn toàn các bạn có thể là download cái file này về máy
thì nó sẽ mở trên máy của mình như một cái file Excel bình thường. Đây mình mở thử một cái file cho bạn xem, mình lưu. Đây, mình thấy không, cái file Excel này y chang cái file mà mình mở ở trên Google Docs hồi nãy, mình đã lưu xuống file này rồi. Đó, y chang luôn. Không có khác gì so với cái file mà mình sử dụng ở trên cái Google Sheet cả. Hoàn toàn giống nhau. Ngoài ra thì bạn còn có thể là sử dụng cái tính năng sum này để bạn cộng trừ nhân chia. Ví dụ mình có 230, 400. Đây mình chọn Insert. Ở đây mình chọn sum. Thì mình sum hai ô này lại với nhau. Đó là mình đã có một cái bảng tính rồi. Rất là đơn giản. Thì có rất là nhiều cái công thức ở đây, bạn có thể áp dụng bất cứ công thức nào cho cái bảng tính của mình. Tuy nhiên có một cái vấn đề là cái công thức ở trên Excel này, trên Google Sheet này nó sẽ là đơn giản hơn. Một số cái công thức sẽ không có trong cái Google Sheet này thì mình phải chấp nhận thôi. Ngoài ra thì bạn có thể là chọn cái Project Sheet để bạn đặt cái quyền truy cập ở trong đây, Set Permission. Đó, bạn chọn tính năng nào đó bạn đặt cho cái quyền truy cập. Đó. Bạn có thể thay đổi cái tính năng đó, ví dụ ai có thể edit hoặc là ai không có được edit thì đó cái file của mình đây. Bạn không cần nữa thì bạn remove cái đi thì file trở lại bình thường. Ngoài ra thì bạn có thể share cái file này với bất cứ những người nào mà bạn muốn. Bạn có thể chọn cái email của họ, bạn add vào đây, rồi bạn chọn cái tính năng đó là editor hoặc là viewer hay là gì đó để bạn lưu. Vậy thì người ta có thể chỉnh sửa cái file của bạn, hoặc là đơn giản là bạn copy cái link này, hoặc là để copy cái link này thì bạn có thể là bạn để ý với cái chỗ này nha. Chỗ này là editor, viewer hay là commenter thì người ta sẽ có quyền là chỉnh sửa hoặc là chỉ xem thôi. Cái tính năng đó trước khi mà bạn muốn copy cái link cho người ta xem nha, bạn copy cái link thì bạn pass cái link này cho người ta thì người ta chỉ xem được cái file của bạn thôi, ví dụ vậy. Rồi trên đây là những cái chia sẻ của mình về cái file Google Sheet này, thì hy vọng rằng các bạn có thể sử dụng được cái file Google Sheet này cho những cái mục đích học tập của mình hoặc là cho công việc. Thì mình cũng thường xuyên là sử dụng những cái file Google Sheet, Google Docs này cho công việc rất là hiệu quả. Thì lần sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về cách sử dụng Google Docs và Google Drive trong công việc như thế nào ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video hướng dẫn của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong lần sau.